so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for sure. I'm gonna be. Xin chào, mình là Kate và chào mừng bạn đã đến với kênh YouTube của mình. Trước hết thì mình muốn gửi lời cảm ơn tới bạn vì giữa rất nhiều video thì bạn đã chọn xem video này. Hôm nay mình sẽ chia sẻ về cách mà mình ôn thi cuối kỳ để đạt hiệu quả tốt. Lưu ý rằng những phương pháp trên chỉ dựa theo quan điểm cá nhân của mình. Mình đã áp dụng từ năm này qua năm khác và thấy hiệu quả nên muốn chia sẻ với mọi người. Nó có thể phù hợp hoặc không phù hợp với bạn nên hãy chỉ xem đây là nguồn tham khảo thôi nhé. Còn nếu mà bạn còn có những tips nào hay ho thì đừng quên chia sẻ cho mọi người cùng biết ở dưới phần bình luận. Chắc chắn sẽ rất hữu ích đó. Còn bây giờ thì chúng mình cùng bắt đầu vào video thôi. Để chuẩn bị cho việc ôn thi hiệu quả thì điều đầu tiên mình sẽ lên lịch ôn thi. Sau đó là mình sẽ dọn dẹp bàn và khóa những cái ứng dụng mà kiểu không cần thiết, dễ gây sao nhãng ấy. Điều đầu tiên mà mình làm để bắt đầu cho việc ôn thi đó là hoàn thành các bài tập thầy cô ra trong sách giáo khoa, sách bài tập. Hầu hết những kiến thức chúng ta thi thì không thể nằm đi đâu xa ngoài sách giáo khoa được. Hãy chắc chắn rằng bạn đã làm hết tất cả các câu hỏi trong sách bài tập, sách giáo khoa. Phần kiến thức nào bị hỏng thì hãy bù đắp ngay. Chúng mình có thể sử dụng những cái dạng hệ thống kiến thức hoặc xem lại các bài giảng lấy gốc nếu như phần kiến thức của bạn bị hỏng quá lớn. Nhưng lưu ý rằng sẽ có những bài học có thể do chính các thầy cô lược bỏ nên hãy biết cách chắt lọc để rút ngắn thời gian ôn tập. Có một số thầy cô thì dặn rõ cho chúng ta là nên ôn kỹ phần nào và phần nào chỉ đọc qua thôi. Còn nếu mà thầy cô không dặn ý, thì cũng không nên vùi đầu để ôn hết tất cả, mà mọi người phải linh động, đừng để ôn một đường mà thi một nẻo nhé. Sau khi hoàn thành các bài tập thì bước tiếp theo mình sẽ tổng hợp kiến thức bằng sơ đồ tư duy. Trong khi tổng hợp kiến thức thì cách mà mình thấy nhanh và hiệu quả nhất đó là lập sơ đồ tư duy, vừa giúp mình tổng hợp được kiến thức một cách bao hàm, vừa tạo mối liên kết giữa các bài học. Đồng thời, làm sơ đồ tư duy thì bạn có thể khiến cả hai bán cầu não hoạt động. Bán cầu não trái sẽ có nhiệm vụ phân tích, xử lý thông tin, tìm cách sắp xếp các ý sao cho hợp lý. Còn bán cầu não phải sẽ có nhiệm vụ lựa chọn màu sắc, kích cỡ sao cho phù hợp với nội dung từng ý. Như vậy sẽ giúp cho chúng ta học tập và ghi nhớ tốt hơn. Nếu bạn cảm thấy viết khá mất thời gian thì có thể tham khảo cách làm sơ đồ tư duy trên các web miễn phí, ví dụ như là Google, Cheatmind hoặc là Simple Mind. Mình sử dụng dạng sơ đồ tư duy theo nhánh cho hầu hết tất cả các môn, còn môn sử thì mình làm sơ đồ tư duy theo dạng cột. Mẹo này mình học được ở một chị YouTuber có tên là Ellen Kelly. Nhờ biểu đồ dạng cột này sẽ giúp mình thấy rõ các mốc sự kiện dễ dàng hơn. Bước tiếp theo đó chính là luyện đề cương. Đối với cá nhân mình không gì có thể đánh bại được đề cương cả. Chỉ cần mình ôn tập tất cả các câu trong đề cương một cách hiệu quả thì khi kiểm tra hay thi thì mình đã có thể đạt được điểm 8 trở lên rồi. Vậy thì câu hỏi ở đây là giải đề cương như thế nào cho hiệu quả? Mình thì chia ra các nhóm môn sẽ ôn theo từng cách khác nhau. Đầu tiên sẽ là đối với các môn toán lý hóa Anh. Ở trong đây thì đã có toán lý hóa là thuộc tổ hợp tự nhiên rồi. Đối với các môn này thì mình sẽ cần tính toán và tư duy nhiều nên là mình sẽ làm các dạng bài tập. Vì chỉ có làm bài tập thật nhiều mới giúp mình hiểu được và từ đó hình thành kỹ năng làm bài, hình thành kỹ năng tư duy. Đề cương các môn này thì sẽ có rất là nhiều dạng, mình sẽ ôn luyện làm sao cho nó nhuần nhuyễn. Khi mà mình gặp một cái dạng đề thi thì mình có thể biết được là cái bài này nó làm như thế nào rồi ấy. Đó là kỹ năng để tư duy và kỹ năng làm bài đó. Khi làm các câu hỏi trong đề cương thì nó cũng giống như là cách mình làm bài tập thường ngày. Sau khi làm xong thì mình luôn lên mạng hoặc hỏi bạn bè để check đáp án. Một số đề cương thì sẽ có đáp án ở sau luôn. Sai ở đâu mình sẽ ghi vào một tờ giấy note để có thể rút kinh nghiệm. Môn tiếng Anh thì ngoài làm bài tập ra thì mình cũng sẽ có một cái cuốn sổ nhỏ như vậy để ghi những cái công thức, những cái cấu trúc đặc biệt để có thể áp dụng vào các câu ấy. Tiếp theo là sẽ đối với các môn văn, sinh, sử, địa, công nghệ. Trong đây thì đã có văn, sử, địa là thuộc tổ hợp xã hội. Đối với các môn này thì mình thấy là mình có thể học thuộc hay là đọc nhiều hơn so với việc là làm bài tập.
Năm nay thì tụi mình ôn thuyết minh nên cũng không thể tự nghĩ ra như văn tự sự hay là miêu tả và biểu cảm được, mà nhất định là phải có kiến thức mới viết được, nên mình phải đọc và tìm hiểu nhiều. Mình viết các dạng bài cô yêu cầu, sau đó đọc thuộc và luyện nghe các bài văn mẫu. Mình lên YouTube gõ đề bài và nghe văn mẫu thôi, mình nghe mọi lúc mọi nơi luôn. Đối với các môn sinh sử địa công nghệ thì thầy cô đã ra hết đề cương rồi nên mình hoàn toàn có thể ôn theo. Mình dùng app Quizlet để ôn tập các câu hỏi và mình thấy thật sự rất hiệu quả. Mục tiêu của mình với các môn phụ là từ 8 điểm trở lên nên cũng không quá áp lực. Mình đặt mạnh các môn chính hơn vì mình dự định theo khối D nên phải học chắc toán văn Anh ý. Luyện đề cương đủ no đủ chán rồi thì mình sẽ chuyển sang luyện đề. Đây là cách rất hiệu quả để bạn có thể linh động với các câu hỏi và làm quen với dạng đề thi. Có nhiều bạn hỏi là mình lấy đề đâu ra thì câu trả lời là rất nhiều nguồn, và trong đấy thì cái phần đề thầy cô mình ra là kiểu đã làm cho thừa rồi ấy. Ngoài ra thì nếu mà mọi người muốn tìm thêm các nguồn thì mình có thể gợi ý các web học tập, ví dụ như là vn. tuyển sinh 247.com, app equiz. Ngoài ra, các nhóm học tập trên Facebook để các bạn giao lưu học hỏi với các học sinh trên khắp mọi miền cả nước sẽ là nơi rất giàu nguồn tư liệu và cập nhật 24/24 luôn. Đề ở đây còn rất chia thực tế nữa. Rõ ràng Facebook là một nơi rất tuyệt vời để phục vụ cho việc học của bạn, quan trọng là nằm ở cách mà bạn sử dụng nó mà thôi. Khi luyện đề thì mình thường rủ bạn mình để luyện chung. Chúng mình có thể cùng nhau trao đổi, đưa ra những đáp án và kiểm tra nhau. Cái yếu tố khiến mình thích nhất đó là mình có thể tiếp thu thêm những phương pháp, những chiến lược học tập và cách mà bạn mình tư duy. Từ đó thì mình có thể hoàn thiện thêm phương pháp học tập của bản thân. Còn một cách nữa đó là mình có thể luyện đề cùng với những bạn học yếu hơn mình một chút. Mình vừa có thể giúp đỡ bạn này, vừa kiểm tra lại mức độ nắm chắc kiến thức của mình. Nhưng mà bạn cũng cần lưu ý một số nhược điểm khi mà học nhóm, đó là sẽ dễ gây phân tâm, nói chuyện, hoặc tốc độ và nhịp độ học của họ sẽ không khớp với mình nên khá bất lợi nữa. Tip số 5 mà mình áp dụng để việc ôn thi trở nên hiệu quả đó là xem các video giải đề, kiểm tra trước khi thi. Đối với phương pháp này thì mình chỉ áp dụng đối với các môn phụ thôi. Sáng sớm trước khi đi thi, trong lúc mình đang làm bữa sáng ấy, thì mình hay lên YouTube gõ các đề thi để có thể tự kiểm tra và cô đọng lại kiến thức. Kênh mà mình hay xem nhất là kênh Học là Giỏi và kênh Thầy Liêm. Đây là một phương pháp ôn tập rất nhanh gọn, kiểu mình chỉ cần xem và suy nghĩ trả lời thôi, chứ cũng không cần phải ghi ra trên giấy. Mình không cần mất quá nhiều thời gian ấy, và mình đã áp dụng rất nhiều và mình cũng đã trúng đề rất nhiều nữa. Và điều cuối cùng mà mình muốn chia sẻ với các bạn đó là hãy bình tĩnh, tự tin. Bạn đừng để bất cứ ai làm lung lay tinh thần của mình. Cận kề kỳ thi, chúng ta thường có khuynh hướng bồn chồn, lo lắng. Hãy giữ cho mình một sức khỏe tốt trước ngày thi. Không nên thức quá khuya chỉ để ôn tập. Thay vào đó, hãy ngủ đủ giấc. Vì nếu bạn thức khuya chỉ để ôn hết thì chưa chắc đã làm bài tốt hơn là khi bạn ngủ đủ và thức dậy với một cái đầu tỉnh táo đâu. Đôi khi như vậy thì mọi người lại nghĩ ra được nhiều thứ hay ho hơn đấy chứ. Không biết mọi người như thế nào, còn cá nhân mình là cứ còn duy nhất một ngày nữa ấy, thì mình chỉ ôn đến tầm buổi chiều thôi. Còn sáng ngày hôm sau, tối hôm đấy thì mình sẽ dành nguyên một buổi tối để viết nhật ký, làm đủ trò, nói chung là để giữ một cái tinh thần thoải mái. Nói chung là mình khi thi thì mình cũng không quá là áp lực đâu. Còn nếu mà mình vẫn chưa ôn kỹ thì mình cũng chỉ nên luyện một vài cái đề nữa thôi và mình đi ngủ sớm. Tại vì thật sự là cái giấc ngủ nó rất quan trọng mọi người ạ. Cái hôm mà mình ngủ đủ giấc thì sáng mai đảm bảo là đề nó có khó đến mấy thì cái đầu mình nó vẫn nghĩ ra ấy. Còn nếu mà chỉ cần mình kiểu thức khuya xong rồi thì sáng mai dậy muộn, xong mình loay hoay rồi thì nói chung là nhiều cái thứ bồn chồn trong người, khó chịu trong người, là bài thi của mình nó lại không được hiệu quả. Vậy nên là mình nghĩ rằng mọi người nên bình tĩnh, tự tin nhé. Vậy là vừa rồi mình đã chia sẻ với mọi người những cái bước để giúp mình ôn thi hiệu quả. Còn bây giờ thì chúng mình cùng chuyển sang phần 2 Q&A nhé. Chào mừng mọi người đã đến với phần 2 Q&A của tập 8 lần này. Để chuẩn bị cho phần này thì mình đã hỏi mọi người trên tab cộng đồng là xem có câu hỏi nào không. Thì cái câu hỏi mà mình nhận về nhiều nhất ấy, đó là về cách để có thể dậy sớm. Trước nhất ấy, thì mình nghĩ là mọi người nên xác định xem mọi người thuộc cái kiểu người làm việc phù hợp vào ban đêm hay là ban ngày. Cá nhân mình thấy việc thức khuya có hại nên mình chọn dậy sớm. Với lại mình cũng rất là thích việc dậy sớm nữa. Nếu mọi người theo dõi mình ở các vlog hàng ngày ấy, thì có thể thấy là mình dậy sớm học bài nhiều hơn so với việc là thức khuya.
Sau đây sẽ là một số tips mà mình dùng để có thể dậy sớm. Hy vọng là nó sẽ giúp ích cho mọi người nhé. Điều đầu tiên là bạn cần hiểu rõ về ích lợi của việc dậy sớm. Mình thì hay đọc những cuốn sách và nghe podcast về việc xây dựng thói quen dậy sớm. Từ đó thì mình cũng hiểu hơn về cách thức hoạt động của cơ thể mình. Từ đó là mình có hứng thú và động lực hơn, cảm giác thức dậy là có mục đích cả ấy. Điều thứ hai là một điều rất quan trọng, đó chính là việc ngủ sớm. Nếu mọi người đã thức khuya mà còn muốn dậy sớm thì thật sự rất khó. Cá nhân mình thì muốn dậy vào lúc 4:30 thì mình sẽ có hai lựa chọn. Thứ nhất là mình sẽ ngủ đủ 5 chu kỳ là 7 tiếng 30 phút thì mình sẽ ngủ vào lúc 9 giờ. Còn ngủ 4 chu kỳ là 6 tiếng thì mình sẽ đi ngủ vào lúc 10:30. Cá nhân mình thấy rằng muốn duy trì ngủ sớm dậy sớm thì mình sẽ chọn cách 1. Vì cách thứ nhất là mình sẽ ngủ đủ chu kỳ này, khỏe hơn và bền hơn. Còn nếu cần làm nhiều việc hơn thì mình sẽ chỉ cần ngủ 4 chu kỳ là 6 tiếng nhưng vẫn đủ, nói chung là cũng không đến mức quá là mệt ấy. Tùy vào thời gian và hoàn cảnh thì mình sẽ lựa chọn một trong hai. Chi tiết mọi người có thể xem video nói về chu kỳ của giấc ngủ ở đây nhé. Và tips thứ 3 mà mình chia sẻ với mọi người đó là chỉ cài duy nhất một chuông báo thức cho ngày mai. Cách này thì khá hiệu quả đối với mình đó mọi người. Tại vì khi mình chỉ cài một cái báo thức ấy thì mình sẽ cảm thấy lo lắng hơn. Nếu như mình cài liên tục là 5 phút một cái báo thức, 5 phút một cái báo thức thì sẽ ảnh hưởng tới não bộ này, mà vừa khiến mình trì hoãn. Kiểu tắt cái báo thức này xong ấy là sẽ có một cái báo thức khác, và cho đến khi báo hết chuông rồi thì mình vẫn ngủ, chỉ vì mình nghĩ rằng là sẽ có thêm một cái chuông nữa. Vậy nên việc chỉ cài duy nhất một cái báo thức đã khiến mình cảm thấy lo lắng hơn cho ngày mai, và kiểu mình lo thì mình dậy được ấy. Đấy nên là không biết phù hợp mọi người không, nhưng mà mình thấy cách này hiệu quả đối với mình. Tips thứ tư là một cái tips cũng rất là quan trọng, đó là âm lượng của nhạc chuông. Nhạc chuông mà cứ nhỏ nhỏ mà nhẹ nhàng như piano ấy thì chỉ ru ngủ cho bọn mình thôi. Với một đứa lì lợm như mình ấy thì mình chọn những chuông báo thức quân đội hoặc là tự cài giọng nói của mình. Mình biết là mấy cái nhạc quân đội to quá thì nó cũng sẽ không tốt khi mà mới thức dậy, nhưng mà dần dần thì cũng quen ấy, nên là nói chung là mình dậy được là ok rồi. Và điều cuối cùng mà mình muốn chia sẻ với mọi người đó chính là sự kỷ luật cao. Thật sự thì khi rèn luyện hay là tạo dựng một cái thói quen nào đấy thì cá nhân mình cần nhất đó chính là cái áp lực và sự kỷ luật. Thật sự đây là một cái yếu tố rất quan trọng. Nếu mà bạn muốn dậy sớm mà chả biết dậy sớm để làm gì thì cũng như không. Mình thì có thể tự tạo áp lực xung quanh này, về gia đình, bạn bè, sự kỳ vọng của mọi người và chính mục tiêu của mình nữa. Từ đó thì có thể thúc đẩy mình làm được mọi việc. Vậy nên thì mọi người có thể tự đưa ra mục tiêu cho bản thân. Nhớ là mục tiêu đừng nhẹ nhàng quá. Mọi người cần phải kỷ luật với bản thân lên, như thế mới rèn luyện và duy trì được cái thói quen dậy sớm này được, chứ không phải 1-2 ngày đâu mọi người ạ. Mình hiện tại đang có sắp xếp để tổ chức một dự án về thử thách dậy sớm để mọi người cùng nhau tham gia. Chi tiết thì mình sẽ thông báo ở tab cộng đồng và các video sau, nên mọi người có thể nhấn cái nút đăng ký và nút chuông ấy để nhận thông báo và tham gia sớm nhất có thể. Vậy là tập 8 của series Study with Kate tới đây cũng đã khép lại rồi. Cảm ơn bạn đã xem video này. Nếu thấy hữu ích thì đừng quên để lại cho mình một nút like, chia sẻ cho bạn bè để cùng nhau cố gắng cho kỳ thi sắp tới. Và mình chúc mọi người thi tốt nhé!